Chị gái Cao Hạnh lại tiếp tục làm lại các bạn ạ. Rất là tuyệt vời luôn. Chị gái có những pha kéo đà rất là mạnh mẽ các bạn ạ. Cố lên chị gái ơi. Cố lên chị ơi, cố lên chị ơi. Đẹp lắm rồi chị gái ạ. Ai cũng có thể đu được xích các bạn nha. Nếu mà có đam mê, kiên trì là sẽ đu được xích thôi. Tại vì đu xích không khó đâu. Nếu mà nắm được đúng quán tính kỹ thuật của văng đà là các bạn có thể đu được xích ngay. Đây chị gái U48 này các bạn ơi. Quá tuyệt vời luôn. Và nhìn chị vẫn trẻ đẹp lắm các bạn ạ. Đu xích là trẻ đẹp ra nhiều nhá. Cố lên chị gái của em. Đấy, chị đi rất là đẹp luôn các bạn ạ. Cứ chào đi chào lại. Cứ chào đi chào lại thế thôi. Thế nhưng mà rất tốt cho sức khỏe các bạn ạ. Đẹp lắm rồi chị gái ơi. Quá tuyệt vời nhá.